A slow dance on the water. Anh sợ không? Chú cứ cố gắng trèo thuyền đi, tí về cháu tặng chú mấy cốc nước. Chú ơi, sao bọn nó quay lên video mà cái màu nó lại là màu xanh như kiểu là áo của chú nhỉ? Nước ấy. Drifting with the current of peace. Majesty in every reflection. Còn cứ để cho nó đi chơi, nó trải nghiệm. Cái con kia được trưởng đấy. Đã mất công mua vé vào đây. Là tin thật ra đã. Ôi. Con đây, con nhìn mẹ này con ơi. Ý là cháu chưa đi Ninh Bình. Đi, có mẹ đây không? Nhìn mẹ. Mát nhỉ. Đoạn này chúng tôi cho lưu diêu. À, con muốn nằm ở cái ghế, con nằm đi. Ngồi lên, ngồi lên. À, em. Đưa vào ánh sáng đưa kia. Thế. À, nó vào nơi biển, mấy chỗ cao. Sinh sản ra một con chăn nó để 10 quả trứng nguyên cả cho 10 con chăn con. To không chú? To này đi, to, loại chăn to thì nằm trên giường. Stepping into the golden night.
A night painted with lanterns. Magic found in the old town. Next stop, Hanoi. Sieht aus, das ist heute. A new path is calling. is arriving on Taiwan. Find my own vibe.